Good morning, everyone. Welcome to our English class today, grade 8. I'm Miss Hương, and today we are continuing Unit 7, Pollution, Period 61, Looking Back and Project. This lesson is produced by Đinh Thị Thu Hiến and Đỗ Thị Thanh Hương. Let's start the lesson. We have warm up. Tell me some type of pollution. We have 2 minutes to write quickly. Have you finished? Now let's check your writing. Radioactive pollution, noise pollution, visual pollution, thermal pollution, water pollution, land or soil pollution, light pollution, and the last one, air pollution. There are 8 types of pollutions you've learned. Now to continue the lesson, we review vocabulary. We use the vocabulary you've learned in this unit to complete the sentence with the correct form of the words in bracket. Now you remember, in this task, they require you to use the correct form of the words in bracket. It means the word here, for example, number 1, pollute. You must write the correct form of pollute here. We have 2 minutes to prepare. If you want to do correctly, you must remember the type of word. Pollute here is a verb. So after water, you can say, you look at from the beginning, you read quickly. I live on the outskirts of a city in Vietnam. 3 years ago, my neighborhood was very clean and beautiful, with paddy fields and green trees. However, in the last 2 years, some factories have appeared in my neighborhood. They have caused serious water. After water, we must use the noun pollution by dumping industrial waste into the lake. The contaminate water. Before water, you must use an adjective. It means contaminated. Has led to the. That is a verb, but aquatic element, you must use the noun, the dead. Of aquatic animal and plants also told residential buildings have replaced the paddy field. More people reside in more cars and motorcycles. Poison fuel from the vehicle are serious air. Poison here, you must use adjective, poisonous fuel from the vehicle are poisonous, are serious air. Pollution. Pollution here it means chất gây bệnh. Now let's change to task 3. Rewrite the sentences using the words in brackets. There are 5 sentences. You must rewrite the sentence by the cue
in the bracket. Number 1. The noise from the music club is loud, so the residents of the street cannot sleep. Will you be close up to rewrite this sentence? For example, residents of the street cannot sleep because of the noise from the music club. You must remember, after because we use the noun or noun phrase. But after because we use a clause. Now we do for another sentence. 2 minutes for you. I have the key for you. Number 2. Look at the key. We had a stomachache since she ate a big dinner. It means vì bị đau bụng vì là cô ta ăn no quá. Number 3. Because of it rained heavily, the road in front of my house was flooded. Due to it means vì là hoặc do là. We replace because with due to. Now look at the key. The road in front of my house was flooded due to the heavy rain. After due to, you can use the noun phrase, the same with because of. And go on. Number 4. His room is untidy, so his mother is unhappy. Căn phòng của anh ta bề bộn, nên mẹ anh ta không vui. We replace so to because. Look at this. His mother is unhappy because his room is untidy. Number 5. Global warming happens when there is too much carbon dioxide or CO2 in the atmosphere. Causes. Cause là gây ra, gây lên. Okay. And look at the key. Too much carbon dioxide, CO2, in the atmosphere causes global warming. After causes, you can say a noun, using a noun or noun phrase. Now at home, you can redo it more time. You've learned vocabulary in part 1, review vocabulary, but now we learn grammar. We use grammar in this lesson to do some exercise. Now, do you remember 2 types of if clause? Type clause 1 or type clause 2? Conditional clause with type 1 and type 2. Now look at the vocabulary, the exercise 4. Put the verb in bracket in the correct form. In this task, we use if clause. You remember type 1 or type 2, you must look at the sentences. Number 1, it not be possible to say earth if we not take action now. In this sentence, I think we should use type 1, conditional type 1. For example, it not be here, you can say won't be. And if here, we use present simple. Don't take. And you do another sentence the same. And number 2, if the world temperature continues to rise, there will be less now snow. Number 3, if you wear earplugs when going to the concert. I will tell you another time, the last time that if I be you here, nếu tôi là bạn. Đối với câu này cô đã nhắc em rất nhiều lần, đó là tôi không thể là bạn được. Vậy trong câu này tình huống ta phải để câu điều kiện loại
2. So you can say if I were you or was you. Chúng ta có thể dùng were bằng thái hoặc là was đúng theo ngôi. Ở bên này là mệnh đề chính, thế sử dụng thì tương lai trong quá khứ, đó là would were. And number 4, if we do nothing to stop global warming, we see a big change in the future. You can say if we do nothing. And the next, we will see. Nếu chúng ta không làm việc gì đó để ngăn chặn sự ấm lên của toàn cầu, thì chúng ta sẽ gặp những vấn đề thay đổi lớn trong tương lai. For example, nowadays we have COVID example. Ví dụ như ngày nay đấy, do ô nhiễm môi trường dẫn đến những cái đại dịch bệnh mà chúng ta thấy đã xảy ra. And now, number 5. How you try to work if you have not have a motorbike? How here the main clause. How ở đây là mệnh đề chính, còn if you not have là mệnh đề điều kiện. Thực tế bây giờ là bạn ấy đang có cái motorbike này rồi, cái xe máy này rồi, nhưng mà đặt ra tình huống là bạn sẽ đi làm bằng phương tiện nào. Như vậy ta phải quay về câu điều kiện loại 2, đó là câu điều kiện giả định. How would you try if you, mệnh đề điều kiện lúc này phải để simple part, didn't have. And number 6, our garden is so beautiful, there not be any flowers if my sister not take care of it every day. Cái vườn nhà chúng tôi thì thật là đẹp. Nó sẽ không có hoa nếu như chị tôi không chăm sóc nó. Vậy chúng ta đặt ở câu điều kiện loại mấy nào? If there wouldn't be, there wouldn't be, sẽ không có bông hoa nào nếu chị tôi không chăm sóc. Bởi vì thực tế là cái vườn này đã có hoa, và đưa giả định là nếu mà chị không chăm sóc thì đó là câu điều kiện loại 2. Vậy ở bài số 4 vừa rồi, chúng ta vừa ôn lại câu điều kiện loại 1 và loại 2, đó là ngữ pháp chính trong bài vừa rồi. Tương tự như vậy, chúng ta làm tiếp bài tiếp theo là let's do task 5. Complete the clause play in your own idea. Chúng ta hoàn thành mệnh đề if với ý kiến riêng mình. Now, think over in 5 minutes and speak louder in front of the class. For example, if I were an environmentalist, nếu như tôi là nhà bảo vệ môi trường, chúng ta là người chuyên đi bảo vệ môi trường, thì chúng ta sẽ làm gì? What would you do? Đây là tình huống giả định. For example, I would save the world or I would save the earth. And do the same with another sentences. 2 minutes for you. If our school had a big garden, we would plant a lot of flowers, or we would plant a lot of trees. Number 3, if the lake wasn't polluted. Nếu mà cái hồ này không bị ô nhiễm. Now you think about the aquatic animal or aquatic plant. There would be many fishes alive. And number 4, if we have a day off tomorrow, where will you go or what will you do? We will go to the zoo. Number 5, you want to do something for the planet. What will you do? You should stop dropping the litter first. It means nếu muốn làm gì đó cho hành tinh của chúng ta, việc đầu tiên của chúng ta đó là ngừng xả rác bừa bãi. Now we change to another part. Now look at the picture, please. What can you see here? Is it a turtle? Yes, I think it's a turtle.
And what's the matter with it? There's a lot of trash or rubbish around it, like it's closed. What's the matter? Why? Why is it so? I think the ocean here is polluted or clean glass. I think it's very polluted. And it causes the matter to the turtle. And now I want you think over the idea. What would you do if you see this situation? We change to project. Remember 8 types of pollution you've learned in this unit and write about your project. First of all, you must remember the causes to the pollution. For example, yes, people dump a lot of trash or litter a lot of trash everywhere. So, the sea or the lake or the river is polluted, and the effect that aquatic animals die, even people die. The water pollution. You think over the causes, the effect. Another, look at this, factory or cars, fuel from car makes the air pollution. What type of pollution is it? It is noise pollution. Do you know what type is it? It is soil or land pollution. There are some causes you've learned. You must remember the reason. Awareness of people is so bad. Ý thức của con người thì kém. Factories dump industrial waste into environment, poison, dust or chemical waste, etc. Các nhà máy thì xả xuống những cái chất bẩn vào môi trường, vào lòng đất. The punishment of the government is not strict. Và sự trừng phạt của chính phủ thì còn chưa nghiêm khắc lắm. And etc. You can give a main reason. Chúng ta có thể đưa ra một số nguyên nhân. And effect. Hậu quả của cái sự ô nhiễm là gì? What about the air, the animal, the people? The first, health decrease. Sức khỏe thì bị giảm sút. Increase risk of cancer. Tăng lên các loại bệnh ung thư. Affects the lungs, ảnh hưởng đến phổi. The harmful bacteria in contaminated water from human waste can cause serious disease. Một số những cái vi khuẩn ở trong nước bẩn đã gây hại đến con người, đặc biệt là những bệnh nghiêm trọng khi mà uống phải này. Many dead animals, nhiều động vật bị chết do uống phải nguồn nước bẩn này. Plant can't grow in contaminated soil. Cây cối thì không thể sống được ở trong đất bị ô nhiễm. So, solution. Chúng ta phải đưa ra giải pháp. The first I think about 3R. Chúng ta nhớ ở chương trình 3R chúng ta đã từng được nghe trên TV nói rất nhiều. Có chương trình Green Summer, chiến dịch mùa xanh. Chúng ta có thể nghe trên đài báo TV
đưa ra cái chương trình 3R. 3R it mean recycle, tái chế, reduce, giảm, or reuse, tái sử dụng. Chúng ta nghiên cứu xem là có những cái vật dụng nào là recycle được. Ví dụ như là menthol có tái sử dụng được không? Paper or plastics, etc. Reduce, vậy giảm cái gì? Trong gia đình chúng ta là giảm cái gì ạ? Reduce the using of water, giảm lượng nước không sử dụng bừa bãi này. Reduce electricity, lượng điện này. And the other. Or paper we use, nếu như mà giấy chúng ta dùng mà có thể giảm bớt đi, không quá lãng phí thì đấy cũng là giảm. Or reuse, reuse là tái sử dụng. Vậy ngày nay là ở trên môi trường của chúng ta và đặc biệt các cái shop bán cửa hàng người ta khuyến cáo chúng ta là lên dùng những cái túi là reuse, tái sử dụng khi đi mua hàng. Đấy cũng là một cách rất là tốt. I think we should tell the people the importance of protecting the environment, use green or environmental friendly products, conserve wild animals, invest for waste treatment, reduce emission from car, walking or cycling, improve administrative fines. Chúng ta nhớ là đưa ra giải pháp, tức là hướng dẫn mọi người có ý thức bảo vệ môi trường này, sử dụng những sản phẩm mà thân thiện với môi trường này, bảo vệ động vật hoang dã này, và có cái cách để xử lý hoặc là giảm những cái đồ vật hay những cái vật dụng gì mà chúng ta có thể giảm được, tái chế được trong môi trường thì chúng ta về nhà chúng ta làm cái dự án của mình. Và như lần trước cô đã giao từng nhóm rồi thì chúng ta có thể làm được. Now end homework. Now write the homework. The first, redo all exercise in looking back. Prepare the new lesson. Unit 8, lesson 1, getting started. Về nhà chúng ta làm lại các bài tập ở phần looking back. Và cô giáo sẽ kiểm tra hôm sau. Now, goodbye. See you again.